Trong nước lèo thì mọi người có thể thấy là có mỡ nè, hay có huyết nữa. Huyết là huyết heo đúng không chị? Huyết bò luôn hả? Ồ, 100% là bò luôn. Toàn bò không? Toàn bò. Không, cái mặt này nó bụng nha cả nhà ơi. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với Dreamfood Travel. Thì bây giờ là 2 giờ trưa. Phải nói là thời tiết bữa giờ nó lại nóng bức quá, khó chịu đi vào cái giờ này luôn á. Nhưng mà rồi từ trưa đến giờ là mới ăn lót dạ buổi sáng để giữ bụng ăn buổi trưa. Chia sẻ cái món ngày hôm nay đó là món bún bò gánh của chị Dung ở địa chỉ là 80 Lý Thường Kiệt, phường 7 quận Gò Vấp nha, chứ không phải là quận 11 nha. Thì mình cứ đi từ ngay ngã tư Nguyễn Thái Sơn Chợ Gấp, mình đi lên đường Nguyễn Văn Nghi, đi tí xíu sẽ thấy một cái đường Lý Thường Kiệt nhỏ bên trái, quẹo đi luôn vô đó. Thôi bây giờ quán đã bắt đầu bán rồi, bây giờ mời cả nhà chúng ta qua tìm hiểu món bún bò gánh ở đây nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Cả nhà ơi, bây giờ vừa mới mở bán luôn, khách tới mua rất là đông. Rồi làm về. Đang múc một tô nè. Này tô này là giờ muốn lèo hết thấy rồi. Cái này đầy đủ luôn ha. Cái này sụng về. Sụng về. Và giá tô này nhiêu chị? Sụng về 30 nè. Sụng về 30. Rồi tái 30 luôn đi. Tái 30. Trong là giá mình là như là từ 30 hả chị? 30 35 mà ăn thập tẩm tất tần tật là 45. Tất tần tật là 45. Đây. Rồi nè đưa tiền thôi. Đó. Một cục trong đó rồi. Trong nước lèo thì mọi người có thể thấy là có mỡ nè, hay có huyết nữa. Huyết là huyết heo đúng không chị? Huyết bò luôn hả? Này nói chung là bò. Ồ, 100% là bò luôn. Toàn bò không? Toàn bò. Rồi gì nữa? Nằm về đến 2 thập cẩm. Nằm về nữa hả? Nằm về nhanh này. Nhìn các nguyên liệu là cả nhà là thấy thèm liền luôn á. Rồi nạm về. Bò viên nè, nạm nè, hè nè. Trời ơi. Đưa cho 2 tô trắng này. Gân. Cái này gân đúng không chị? Đúng rồi, cái này gân vàng. Gân vàng. Gân trong. Gân trong, gân vàng. Còn như cái này là sụn lá nè. Trời, có sụn lá. Cái này có nữa nè. Quá trời luôn. Chị không có chủ chân luôn á. Còn phía sau to. Ồ. Rồi với dâu một người đó đi. Đó. Thập phẩm này đâu 2 người đây. Thập phẩm đúng không? Rồi, cái miếng thịt nó vẫn là nó có hồng nha cả nhà. Gầu về bắp. Đó, tái. Đặc biệt ở đây là có xí quách bò luôn. Còn chị kêu gì là chị? Xí quách này mình có nhiều không chị hay là sẽ thường hết sớm gì? 35.000 một cô. Dạ. Ba thanh vậy đó. Dạ. Nhưng mà là mình ăn lúc nào cũng còn hay sao chị? Không, cái này là khách phải đặt trước, với lại nếu mà còn thì chừng 4 giờ là hết. Dạ, 4 giờ là hết. Rồi vậy cho em đăng ký trước tô nha. Tô xí quách không. Rồi, ở đây là gân là rau ở trong đây nè. Mà đặc biệt là ở đây là không, cái này không phải là bún bò Huế nha. Bún bò này coi như là bữa chị chia sẻ là ở Bình Định phải không chị? Đúng rồi, Bình Định em.
Đó, quán ở vỉa hè nhưng mà bán đông lắm cả nhà. Chưa mở cửa là coi như là đã có khách tới rồi. Mình bán tới mấy giờ chiều thì mình sẽ nghỉ Cũng chị? có khi tới 7 giờ, nhưng mà cái cố định 7 giờ chứ thật sự có lúc 6 giờ. Dạ, 6 giờ là hết rồi. Nhớ hôm qua 6 giờ là Thì để mà ăn cái món này thì cả nhà mình đi giờ thứ 3, 5, 7 nha. Bún bò gân, xí quách bò. Còn thứ 2, thứ 6 là bánh canh bún giò một sườn, thứ 4 là bò kho, bánh mì hủ tiếu. Ồ. Mình bán ở đây là bao lâu rồi chị? Chị bán được năm mấy rồi đó em. Năm mấy rồi. Rồi tô này của anh trai 50.000 này. Nhìn cái khay đồ ăn rất là đã mắt luôn. Rồi, 5 ngàn này. Cũng đang để mình đói bụng quá. Rồi nè, về luôn. Cho một rau phần về đi. Cái bún bò này khác bún bò Huế như thế nào rồi chị? Cái này nó khác, cái hương vị nó là không có mùi mắm. Cái này là nguyên chất từ xương với thịt. Dạ. Em miếng sạch tế luôn nha. Bún bò bắp. Rồi em để riêng ngoài có mắm như bún Huế. Dạ. Với lại chắc có độ béo nè, thấy trong cái nồi chị có vẫn có để mỡ và mỡ nổi. Nước này là nước bò, đặc biệt bún bò ở đây có nước bò. Quyết bán riêng nhiêu chị? Riêng 10.000. 10.000 riêng. Ơi. Có nghỉ không chị? Ít lắm em. Dạ. Chay là Rồi. Đây này gửi tiền rồi. ngày chay là ít khi nào chị nghỉ. Ngày chay cũng bán bình thường. Này thập cẩm của ai anh? Nè ra tô thập cẩm nè. Siêu quách. Ngoại thập cẩm. Siêu quách. Siêu quách là 35. Mình coi tô siêu quách nha. Rồi siêu quách ở đây là để chân riêng nè. Dạ. Có bún là 35, còn không bún thì sao chị? Chị cũng bán 35. Dạ 35 luôn. Nhưng mà mình nhiều hơn siêu Nhiều quách hơn hơn tí. Nó dễ tính tiền á. Dạ. Đó. Ôi than luôn. Nấu bằng than nha cả nhà. Đây siêu quách rồi. Chị ở đây thường người ta gọi mình là sao chị? Bánh bún bò gánh hay là bún bò? Bún bò gánh. Bún bò gánh ha. Lấy giùm cái tô siêu quách Thì ra. không có thấy nhân bánh đó. hiệu tên. Đây chị lấy ào em lai làm cho thấp cái nè. Tô siêu quách. Nhanh đi lấy lại một cái rồi xong. Rồi. Rồi ba bên kia là chú. Bên kia dòng về bên kia nó hơn. Đậu hành. Quyết. Cho tôi thập cẩm nha. Cứ mỗi tô là sẽ có một cục huyết. Đúng rồi. Nhiều người ta ghiền quyết ở đây lắm. Rồi Con với bạn con ngồi á. Ngồi lên. Con để nước rồi. Ngồi đi. Không chứ ngồi với con chứ ngồi với con bên kia á. Đây con lát con ngồi đây con để nước, con với bạn con ngồi á, này dẹp mất cái ly. Cảm ơn chú, xin lỗi chú. Em sẽ lấy cái ly nha. Lấy cái ly em. Đó, tôi siêu quách. Đây cho thập cẩm nha. Phải tranh thủ Ôi 15 ra để cái bàn. Hay là siêu quách mình sẽ để riêng như vậy. Rồi siêu quách nè anh ơi. Đó. Cú ra đây con. Rồi. Rồi, Thôi chắc là mình nhờ chị làm giùm em một tô thập cẩm, một tô siêu quách riêng nha chị. Của khách này. Này của khách luôn. Hay của em luôn? Của em đi. Dạ rồi, của em luôn đi. Rồi đầy đủ. Của em Rồi, đây. Đó, thập cẩm luôn nè. Rồi cho miếng sụn ra. Sụn lá. Đúng rồi. Vừa giòn vừa mềm vừa Dạ, em thích ăn sụn. Dạ chị bán đúng. Chị đừng khuyến mãi cho em nha. Dạ, cứ bán đúng cho em là được rồi. Chị khuyến mãi cho em, ta tới ta thấy không giống là tụi em bị chửi. Mà chị cũng như khi nên ta cũng trách. Vợ tao quýnh tao á. ăn trốn vợ đấy. Trời ơi, phải ăn phải đi trốn cô. Rồi của em có ăn tí mỡ nổi không? Dạ, một tí mỡ nổi. Đó. Rồi, tô này 45. Còn siêu quách. Với một cái xí quách nữa. Có tô xí quách riêng. Rồi. Đây. Rồi, tới tô xí quách. Em ra trụng luôn đi. Một cái ly à.
Muốn đi đứng đây cho. Đấy, tôi xíu ách đó. 3 cây 4 cây không lấy bún. Cả nhà nhìn thấy hấp dẫn chưa? Trời ơi, tràn tô luôn rồi. Chị ơi, lấy em một tô thập cẩm luôn. Rồi cho chị chút nha em. Dạ. Đây móng ăn bò nha. Móng là chị bán 200.000 một ký, bò viên 180, gân 300. Đây là móng hả chị? Xương ống 150. Để mà về. Này ta mua bò nhà ta ăn đó. Đây là tô của mình. Cái tôi vô thập cẩm mà không có cục viên nào ta. Bữa chú ăn Để nó kia thập cẩm không có cục viên nữa. vậy chắc thì vậy cơ trời. Nó quên, chắc nó quên Trang à. Rồi đỡ tiếp con trừ lại cho chú. Này là bắp bò nè. Bắp bò. Về nè. Cái đó 2 phần chung với bạch này. Đó, về gầu. Đây. Gân. Cộng cho ông đi con. Cho bịch nước chấm cho đây nha. Đổ nước chấm cho đây. Thôi vậy tính cho cái tô của ông bên đó là 30 với ăn thêm móng 25 55 với cái phần bò là 75 như vậy. 55 với 75 hả? Với 3 tô nữa đó. Cộng vô. Rồi, xong. Không anh không lấy đâu. Dạ. Rồi xin giới thiệu cả nhà một thực khách quen ở đây đó là chú Dũng. Dạ con xin phép hỏi chú là chú một tuần chú thường ăn ở đây không? Ăn tuần thì cũng ăn 1-2 lần. Dạ. 1-2 lần không? Dạ. Cái điều gì mà con thấy ở đây là một tuần là bán ba món thì thường chú thích ăn món nào? Chú ăn có mỗi cái này thôi. Tại vì cái này một tuần thì chỉ có 3 ngày thôi. Dạ. Cho nên nếu mà một tuần ăn được 2 lần là cũng dữ dằn lắm rồi. Dạ. Tại vì tuần bán có 3 ngày à. Chú thì khoái mấy cái gân. Dạ, chú khoái gân. Cái điều mà đặc biệt nhất ở đây mà chú thích của tô bún bò này là ngoài gân thì gân với xương huyết nữa. Dạ, nước lèo chú thấy sao? Nước lèo thì cũng ok đó. Dạ. Nhưng nước lèo ở đây thì dạng nó chuyên trị nó không thanh thôi, đà. không ngọt. Dạ. Không ngọt. Mình nghĩ cái điều này con nghĩ chắc là con thấy rất là nhiều cô chú ăn rất là không thích ngọt. Hình khu đây em là đa số là miền Trung, Bình Định. Dạ. Thành ra cái gu họ là không có đường như miền Tây. Dạ. Chú thì chú cũng bị ảnh hưởng miền Tây nhiều. Nhưng mà chú lại ăn được cái ăn được tại vì chú thích xương, dạ. thích gân, thích thịt ở đây làm ngon. Dạ đúng rồi, cái thịt xương đây làm rất là sẵn nên chú ăn Đúng rất là rồi. đã. Đúng rồi. Cái giá tiền chú cảm thấy sao chú? Ok, quá ok rồi, quá ok. Giá là tức là vừa túi tiền, vừa túi tiền con. Không có mắc. Dạ. Nếu mà một tô như vậy thì không mắc. Dạ. Rồi con cảm ơn chú Dũng. Con tên gì quên rồi? Dạ con tên Gia Phú. Gia Phú, còn em này tên gì? Dạ Điền, tên Mèo. Mèo đúng rồi, chú lên coi chú cũng thấy tên Mèo. Dạ rồi, ok con. Dạ, cảm ơn chú. Phải nhanh lên cả nhà ơi, phải quay rồi, bây giờ là phải quay nhanh hơn một tí xíu, tại vì đa phần là bàn ngồi là thường là 3-4 người, còn mình ngồi mình chiếm hết 2 người mà đang có một người ngồi ăn. Rồi vì chắc là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn cùng thưởng thức món bún bò gân xíu quách bò nha. Rồi tô quá hoành tráng luôn. Để mình chia sẻ tí xíu thì ở đây sẽ có nước chấm nè. Cái hũ này là cái hũ dạng nước mắm mà nó có chua chua một tí xíu, không biết là có ngâm cái gì á, nó có chua chua. Còn đây là hũ mắm mặn nè, mình pha thêm vô cho nó thêm có độ mặn nha, với ớt. Rồi có hũ sa tế nữa. Đây cái này sa tế dạng này chứ không phải là cái kiểu dạng sa tế như bún bò luôn nha, không phải sa tế khô. Rồi bỏ thêm tí dưới đây. Rồi
Ây da. Rồi, diêm nó xuống trước. Ồ, ở nhà thấy tô 45 không? Huyết bò. Đó, tất cả nguyên liệu nãy là mọi người thấy ở ngoài nhìn rất là bắt mắt, làm rất là sạch, tôi làm sạch. Đó, giờ mình húp một miếng nước chứ nha. Tiệm này bán đông vô cùng. Mấy món kia thì mình không biết, mình canh thấy món này thấy là rất là đông luôn. Wow. Nước của nó sẽ làm ở đây sẽ là cái dạng mà nó ngọt thanh mà vị nó béo béo của cái mỡ vặn. Cái mùi bò thì nó sẽ cũng có, nhưng nó không phải dạng nồng, nó lan tỏa từ từ ở trong cái vị của mình, không phải là vị đậm đà nha. Cho nên ai mà thích vị đậm đà thì có thể ăn sẽ cảm thấy nó nhạt. Trời, ăn thử này cứng không? Rồi, có mà đi ăn mà có cái thùng mà khóa nữa. Rồi, dân. Nó cay cay chua chua. Này. Mừng quá, thở được xíu. Nói chung đang có bàn trống, để thức từ từ. Rồi món bò ăn thêm có luôn nha. Trời, bỏ cái khăn lớn rồi, nó cay rồi. Dắt miếng canh rồi. Nói chung ngoài cái nước này nó có một cái vị là nó không có giống như những cái món bún bò mà chúng ta thường ăn đậm đà mạnh. Mình nghĩ là chính là nhờ những cái nguyên liệu gì nè, người ta tới ăn là ăn kèm bún với những cái nguyên liệu rất là nhiều, và nó tạo ra nhiều hương vị và rất là dễ ăn. Nó không có ngấy. Cái bò viên. Giờ chưa ăn, nói chung là bò không á, huyết bò. Trời, cắn rồi, dai sật và thơm mùi bò luôn. Rau của tôi nãy giờ mình chưa ăn gì ta, cái này mỡ nổi. Rồi, đây mỡ nổi. Ai đang ốm mo gầy mò ở đây ăn mỡ cho nó tăng thêm cho mình ha, tăng thêm ký. Ăn miếng gân nha, rồi qua cái sườn đó. Đây. Cái gân trong này á, nó sẽ có vừa có cái phần sật mà vừa có cái phần mà nó nhũn nhũn, nó hai loại luôn. Mà ở nhà nhìn biết bò Đây mấy cục bên đây luôn. Bề mặt 35 hả? Nó cũng không có hát tiếng heo mà đây là máy đó, nó ngậy một chút xíu. Ra rồi to sồ 35.000 tiêu thêm. Đây, ai mà buổi trưa vẫn còn đang nhậu tăng 2 thì ra đây mua xíu quách về nhậu tiếp, hoặc là ai nhậu buổi trưa. Rồi thường mấy xíu quách mấy ông nhậu khoái.
Trong cái thịt này nó có chút gân đó nha, nhai đã. Còn không bún được 4 cây. Kỹ. Đây, chèn miếng mắm nè. Hầm cộng bún. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy. Có khoảng 7 bàn. Xem mình sẽ để bên kia và để bên trước đây. Wow, đâm cho từng phút từng giây. Thì nãy giờ có một cái gì mình quên chia sẻ, đó là ở đây có nước trà miễn phí nha cả nhà. Đó, những cái ly nhựa để uống. Ngoài ra đây có bán nước ngọt và những cái nước sâm rong biển nữa. Rồi, thì cả nhà cũng thấy đó, thì nãy Phú cũng có chia sẻ thì nước lèo ở đây theo dạng là ngọt thanh trong. Tuy có mỡ nhưng nó không có quá ngấy. Và ăn ở đây thì đa phần đều là bò, nhưng mà cái mùi bò nó cũng không phải là quá mà gọi là gây mà hăng, để khiến chúng ta cảm giác nó nồng rồi ngấy, rất là một hương vị nó cũng rất là dễ ăn. Nước lèo thì có thể nó là không phải là dạng mà gọi là gây ấn tượng mạnh chúng ta, nhưng mà về những cái nguyên liệu ăn á thì theo Phú thấy là ăn rất là đã miệng. Những thịt bò để ý thì đa phần là những anh chị cô chú từ khoảng 30 mấy đổ lên ăn không à. Nó ra hình như mọi người rất thích ăn cái hương vị bò ở đây. Rồi ai mà đã từng ăn quán của chị Dung thì chia sẻ cho mình cảm nhận ở dưới nha. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi clip này nãy giờ. Tạm biệt.